Khánh cắt chân rồi thì cô nghĩ này lần đầu này cắt chân thì cô nghĩ chắc có lẽ cắt một đoàn vậy, cô không ngờ là thế này. Thì lúc đó anh chỉ nghĩ với gia đình của anh thôi, anh cứ cố gắng làm sao sống để mà gặp lại bố mẹ. Cảm ơn Khánh. Cảm ơn tụi em. Anh có 80 cm à, bây giờ 1m04 đúng không? Từ nha, rồi đấy. Vô. Giày này là giày đi chơi của anh này, giày đi tán gái á. Qua nhắn tin nói với anh là anh Khánh vừa tìm được bạn gái rồi. Xin chào những người bạn vui vẻ của kênh Độc Làm Việt Nam. Hôm nay mình đi đâu vậy anh Phú? Hôm nay Phú sẽ dẫn Út Mini cùng Huy Tí Hon đi gặp một chàng trai, người mà Phú tin rằng xứng đáng nhất để mặc chiếc áo nghị lực của công ty Độc Làm Việt Nam. Huy Tí Hon và Út Mini sẽ vô nhà anh Khánh. Dạ chào anh Khánh. Chào anh Khánh. Dạ. Dạ. Lần đầu tiên gặp này. Dạ. Chào nha. Ui, đẹp trai đấy. Vô nhà chơi. Dạ. Đi vô nhà đi. Nhà anh Khánh đây là mới chuyển về. Dạ. Dạ anh chào cô. Em chào sửa đi á. Thương quá. Ôi trời. Đi nè. Có hai người lên thôi hả? Dạ mấy bạn kia không có đi được. Mấy bạn kia không lên hả? Dạ. Anh Phú nhắn hồi trưa rồi. Dạ là đi vì cái xe thôi. Trời, Khánh mặc áo đẹp quá ha, vừa luôn ha. Mua cho Huy nè, thấy Huy đẹp quá. Anh mua hai cái. Lúc đó là ông xã của cô là đang ngồi lên máy tính nha, nghe nhạc. Rồi cô thì chọn lý chén ngoài đây, tự dưng gọi cho ba nó không biết đứa nào gọi thì chứ cứ nào cô không biết nữa. Nghe cú điện thoại thì nghe nói Khánh bệnh đi, nghe ba nó thụt lên một cái. Có khi nữa là cố từ chứng trong người cố là lạnh luôn, cố từ chứng thột. Thì ông cha này, thằng Khánh bị bệnh mà nhủ ba mẹ phải xuống sáng mai là phải xuống cả hai ba mẹ luôn. Về nhà mới với bọn con luôn. Thì khi nào cố với này đi nói với nó là mai nếu mà chỉ thì anh bệnh mà chỉ thì đưa anh đi viện hay kháo thì ở dưới đây mai một mình bá xuống được không chứ. Rồi bữa sau mẹ xuống chứ về nhà mới trong một lúc này mà đi cả hai ba mẹ thì quản xã chưa gửi được cho ai nha, chưa gửi cho ai. Nó bảo là mẹ ông xuống luôn để về nhà mới này, khi đó là nó cũng bối rối rồi, mà nuôi dối mà bối rối rồi. Lúc đó 4 giờ là bệnh viện đầu tiên là đã trả rồi, là bắt đầu chuẩn bị sang bệnh viện thứ hai. Họ chỉ sang bệnh viện Chợ Rẫy là họ từ chối, họ này không nhận bởi vì bệnh nhân quá tải. Sau đấy là nghe này họ đi liên lạc lại thì bệnh viện Chợ Rẫy từ chứng cùng may mắn là bệnh viện Chợ Rẫy gọi nữa, chứ nếu bệnh viện Chợ Rẫy mà tuổi đó không chấp nhận là nó cũng đi rồi đó. Nếu mà vậy, nhưng mà thế mà cũng đang may mắn. Mình mà biết sự đời thì chạy thẳng bệnh viện Chợ Rẫy chắc có lẽ cũng thảo đến nổi vậy. Cô cứ nghĩ đó, nhưng mà cái số chắc có lẽ thì chấp nhận thôi. Năm 2018 ấy, thì cái ngày đó là anh bị một căn bệnh gọi là tắc động mạch máu ở bụng ấy. Thế là chân anh không, buổi chiều hôm đó là anh không có, anh bị tê chân, xong rồi dần nó bị hoại tử ấy. Anh đi xét nghiệm các bệnh viện thì họ bảo là anh bị tắc động mạch máu. Thế là tối hôm đó tầm khuya, tầm 12 giờ khuya, 1 giờ khuya đó là họ bảo anh là anh không thể giữ được chân nữa, phải bảo là phải tháo cái chân này mới giữ được mạng sống. Thì lúc đó thì anh cũng bất ngờ lắm, anh cũng lo bảo tại sao mình lại có như thế, tại sao có một ngày thôi mà anh phải bỏ đi đôi chân ấy. Nhưng mà anh suy nghĩ một lúc thì anh cũng thôi, bây giờ số mình như thế miễn sao còn sống thôi, thì anh quyết định làm phẫu thuật. Thì anh, cái đêm đó là quyết định. Thì ngày hôm sau thì ngày 24 tháng 4 2018 ấy thì anh được phẫu thuật. Cái sáng đấy thì đúng 6 giờ sáng anh cắt đôi chân. Thì đến 12 giờ trưa ngày hôm đó là anh tỉnh dậy, anh sờ tay xuống thì thấy chân mất rồi. Thì lúc đó anh cũng sợ rồi cũng nhắm mắt, anh nghĩ là thôi mình cụt chân rồi này kia. Thì lúc đó anh cũng sợ mà, anh cũng sợ lắm, nhưng mà thôi số vậy thì mình chịu thôi. Mà cho họ là lúc đấy làm sao tự nhiên là nó bị như vậy hả? Thì anh cũng không bất ngờ luôn mà, buổi trưa hôm đó là nó tê chân. Đúng rồi. Tự nhiên là tê chân xong rồi không đi được. Đúng rồi, không đi được luôn. Là chiều hôm đó là anh phải có người cõng đi bệnh viện mà. Vô bệnh viện là tự nhiên là người bác sĩ bảo là vô bệnh viện lúc đó chân anh nó bị tím luôn. Chuyển sang gọi là hoại tử rồi đấy. tự nhiên một ngày
Đấy. 6 số vậy hả? Một ngày từ 1m7 xuống còn 80cm nữa. Sáng đó thì cô chú mấy đời cháu thì bắt xe chở xuống Thanh Hoa, xong rồi thì bắt máy bay xuống, thì trưa 12 giờ vào đến tận bệnh viện Chợ Rẫy thì nghe mấy đời cháu ra đón thì bảo là Khánh cắt chân rồi. Thì cô nghĩ này lần đầu này cắt chân thì cô nghĩ chắc là cắt một đoàn, vậy cô không ngờ là thế này. Sau một tuần là mấy ngày chứ không nhớ nè. Sau vào thăm con thì thấy con cắt ngang đuôi. Cô cái nương choáng luôn chứ không nghe nói cắt chân là cô lại choáng rồi. Chị chú mới đang bình tĩnh nha, cô cái nữa là buồn cũng ngỡ thương con quá. Sau đây vào thăm con mới biết là cô đúng là cô đợt nữa xuống núi nó xuống đó, nhưng mà cô đây con nó rồi đây cô ốm hơn 1 tháng năm không trò chứ không xuống được con. Chỉ có thời gian nửa tháng đầu tiên là có bạn bè nữa, cả bạn bè với ba bố con thay nhau đi túc trực á, một đêm là 5-6 người. Cô nằm ở nhà trọ hơn 1 tháng rồi cô mới xuống được con. Sao mà anh có động lực như vậy? Thì lúc đó anh chỉ nghĩ về gia đình của anh thôi. Anh cứ cố gắng làm sao sống để mà gặp lại bố mẹ. Cái anh phẫu thuật 2 lần lận. Lần đầu tiên anh phẫu thuật là anh chỉ cắt đến đây thôi. Họ có nghĩ là vẫn giữ được chân cho anh để anh đi chân giả ấy. Thế anh cứ tưởng tượng là sau này anh sẽ được đi chân giả. Anh rồi là cắt lên. Sau ca phẫu thuật thứ 2 là nó vẫn bị hoại tử tiếp. Sau mấy ngày á, sau đó là anh phải phẫu thuật lần thứ 2. Lần thứ 2 nữa. Lần thứ 2 là tháo luôn khớp háng luôn đấy. Nhưng với anh có buồn không? Có chứ, anh buồn chứ. Lúc đó buồn mất cả hai mà. Lúc đó là không ai nghĩ anh sống nữa đâu. Người nhà lên đồ thu xếp đồ, có nghĩa là để về lo hậu sự cho anh rồi đấy. Bác sĩ nói thế mà. Bác sĩ nói vậy luôn. Nhưng mà Nói câu đó luôn. không, bác sĩ ý là nói gia đình là chuẩn bị tâm lý, có thể là anh không qua khỏi á. Anh ơi, ông trời lấy mất cái này, ông trời lại. Đúng rồi, Huy nói đúng đấy, ông trời lấy cái này cho mình cái khác. Cho nên là bây giờ hồi đó anh buồn lắm, nhưng mà anh cứ suy nghĩ về gia đình, rồi anh cứ nghĩ là thôi số mình như thế, mình cứ chấp nhận, mình vượt qua thôi. Họ nói là nguyên nhân là tắc mạch máu chủ ở khoang bụng. Cái mạch máu chủ người mình là có nhiều mạch máu, nhưng mà mạch máu chủ chính mà tắc cái đấy thôi chứ ai không vậy thôi. Nên họ này quả đấy, kiểu không đủ họ này tuổi bữa nữa mà cũng cắt là mày hoài tử lên à. Rồi cách 1 tuần là bao nhiêu chứ không nhớ, là bắt đầu đây tưởng ở từng này đến đuôi nói hay sao đây. Thời gian 1 tuần là bao nhiêu ngày chứ cô không nhớ nè. Là bắt đầu đây bác sĩ xuống bảo là chuẩn bị phẫu thuật lần 2 là tháo khớp luôn. Tháo khớp xong một thời gian thì đây ra bắt đầu đây hoài tử thịt tiếp. Là đây vào phòng mổ 2 lần nữa là 4 lần vào phòng mổ, họ đây rèo thịt á. Rồi bác sĩ này lắc đầu là này không quá khỏi. Nghĩa là phẫu thuật tới 3-4 lần. 2 lần phẫu thuật nhưng mà đây 2 lần vô rèo thịt tiếp. Kiểu hoài tử á, là bác sĩ vẫn sợ là nhiễm trùng máu. Bác sĩ là lắc đầu này, gia đình chuẩn bị tâm lý. Chứ bác sĩ cũng dám trả lời không ấy á. Cho nên thì mình chấp nhận thôi. Có đâu buồn chứ sao, ai đứa con như vậy mà ai cũng chuẩn bị cái ngày 30 tháng 4 để về, cách 3 ngày nữa để về. Nó bảo là con về trước 30 tháng 4 mấy ngày là con dần thảo đi nhà kiểu đi ghé Nha Trang chơi, bắt đầu về Đắk Lắk. 30 tháng 4 về Đắk Lắk đi chơi với bạn về Đắk Lắk. Nói vậy thì ba mẹ nhà không chờ đó. Nó hay chứ mới nói trước kịp thì gọi về là bị vốn. Sau đó là Khánh với bạn gái là chia tay. Chia tay được hình như là hẳn chỉ là chia tay từ từ nữa chứ nó không đi lấy chồng chứ ai cứ thật nữa chứ hiểm người mà họ ở lại với mình. Anh với anh Phú có duyên thì cái đợt đó là anh cũng lên Facebook anh chia sẻ câu chuyện của anh ấy. Hồi cái đầu tháng 12 á thì anh Phú có lên ghi hình anh thì được mọi người biết đến anh, rồi anh thấy cuộc sống của anh cũng rất là thay đổi hẳn luôn. Cảm ơn anh Phú rất là nhiều. Từ cái thời gian đó giờ anh vui vẻ, anh được mọi người yêu thương á, thích lắm. Đó, anh cứ thoải mái anh sống thôi. Tụi em cũng mới lên đây anh được mọi người yêu thương rồi tụi em cũng tự tin. Đúng rồi. Những con người như mình thiếu may mắn một chút, nhưng mà bây giờ được mọi người yêu thương mình á, mình thấy hạnh phúc lắm, mình càng quên đi cái thiệt thòi của mình ấy. Nên là anh thấy tụi em đi như này thấy truyền động lực cho mọi người ấy, anh thấy cũng thích lắm. Mọi người nhìn vào bọn em, mọi người thấy cuộc sống mình còn vui ấy. Anh như tụi em thì sinh ra đã như vậy rồi, còn như anh là động lực của anh là lại khác nữa. Tại vì anh là một người bình thường, chứ giờ anh bình thường tự nhiên một ngày nào đó anh sẽ bị như vậy, anh sẽ buồn hơn tụi em rất nhiều. Đúng rồi. Buồn được cảm giác của anh. Nhưng anh lại nghĩ ngược lại là tại vì là
tụi em chịu thiệt thòi từ nhỏ. Dạ. Anh thì lại 25 năm thì anh được một tuổi thanh xuân, anh thấy nó xứng đáng rồi. Thì anh bây giờ mình có mất chân thì mình có 25 năm tuổi thanh xuân rất là tốt đẹp. Thì anh nghĩ như vậy, nhiều khi anh nghĩ ngược lại như thế. Thấy tụi em như này là vui rồi. Luôn vui vẻ hạnh phúc. Cái bữa em nhát lắm, anh gặp em cứ lên Đúng rồi. Đi xong rồi mọi người Yêu thương ấy. yêu thương động viên mình á. Đúng rồi. Tự nhiên mình cảm thấy thoải mái hơn, Tự tin hơn. Chính Dạ. xác á. Dạ. Anh cũng vậy, hồi trước anh sợ lắm, anh không dám đối diện với mọi người. Dạ. Từ khi mà anh gặp anh Phú được mọi người biết đến rồi, mọi người hỏi thăm rồi yêu thương mình ấy, mình tự nhiên có cái động lực rồi muốn làm cái gì đó hơn nữa, mình tự tin bước ra ngoài rồi hạnh phúc với những gì mình đang có, mình cảm thấy hạnh phúc. Thời gian hắn khỏe thì cũng có nhiều bạn gái cùng lưới tới cùng lên chơi rồi cùng nữa làm có đôi những nó này con chết hắn sang cùng có nhiều bạn hắn cùng điều hóa. Đào hoa. Thì vừa rồi thực sự đấy thì nói như con Lan đấy này, thực tế đáng đấy này. Thì không biết rồi thế nào cũng phải trời đứa đến hay sao chứ. Nó thương thằng Khánh thì hết mức luôn á. Đến chăm lo trong nhà để thương cố để đến nấu bữa quá mới đến sinh nhật thằng Khánh là định ăn mặn, nhưng mà đây nhớ mong một cái ăn cháy là nó đến nấu nướng xong rồi là đây về đi dài đó về tuổi với bạn bè đến đấy cho nó không đến được. Nó lo chứ mà không biết rồi, không biết sợ rồi gia đình cô cản việc cái con nó thì nó này thê với thằng Khánh là quyết định hết cuộc của nó. Mấy chứ hai đứa không biết được, biết hắn thương nhau rồi Nhưng không mà biết. Khánh đã từng tới gặp gia đình Lan chưa? Chưa, hai đứa thương nhau vậy thôi. Thế chứ hắn nói vậy thì chứ không biết được. Hai đứa hắn hẹn hò rồi chứ mình thì chứ chờ nói người bữa này chứ chờ thời gian thôi chứ con mình như vậy thôi chứ mình nữa đó. Thì chứ nơi bạn gái thôi. Thì chứ như gia đình cô chứ chỉ có nó vui được ngày nào thì gia đình vui ngày đó thôi. Từ mà khi anh giới thiệu em lên trên kênh Độc Lạ Bình Dương ấy, em nhận được tình yêu thương của mọi người nhiều lắm. Mọi người hỏi thăm, rồi cũng có một cô ở bên Canada, chị đó cũng gửi lời thăm anh Phú, bảo biết ơn anh Phú vì nhờ anh mà chị đó biết đến em, rồi chị đó thương em rồi đó. Hàng ngày hai chị em nói chuyện với nhau, rồi hẹn hết dịch chị sẽ bay về chơi với em. Chị đó cũng thương em lắm, coi em như em trai luôn. Rồi được khán giả mọi người yêu thương, mua hàng ủng hộ, nói chung là cuộc sống em từ lúc đó là thay đổi hơn rất là nhiều. Nhiều người thương nó lắm, cử comment thì đồng viên á. Có những người từ chứng có cố hắn mới kể đó. Người ở đâu mà từ chứng chứ kết nghĩa đó, làm em trai chị gái đó. Ngày nào gọi điện thoại chị em nói chuyện, chị là không có con. Nên chị thấy hắn là chị thương. Anh Khánh hôm qua nhắn tin nói với anh là anh Khánh vừa tìm được bạn gái rồi. Cảm ơn hai đứa. Thì nhân đây thì anh chia sẻ luôn là cũng nhờ anh Phú, cũng nhờ kênh anh Phú nên là bạn đấy mới biết đến anh. Cũng rất là có một cái duyên rất là hay, là bạn ấy ngày hôm nay surprise đăng ký kênh của anh Phú ấy, thì ngày mai xuất hiện cái clip đó cho bạn ấy thấy. Thì bạn ấy cũng vô tình là cũng bận không khi nào mà xem YouTube cả, nhưng biết sao hôm đó lại lên mạng không ngủ được lên mạng, thế là đăng ký được cái kênh Độc Bình Dương. Thì là cái tối hôm đấy thì nó xuất hiện cái kênh, đề xuất cái clip của anh đấy, cái câu chuyện của anh đấy, thì bạn nó coi và bạn ấy có thương ấy, rồi bạn ấy coi hết cả đêm cái kênh cả kênh Phú đấy, lục clip của anh coi. Thì mấy ngày hôm sau thì bạn đấy có nhắn tin tìm được số điện thoại đâu trên kênh của anh Phú ấy, thì liên lạc lại với anh. Thì lần đầu là cũng ngỏ lời mua cho anh một cái túi xách thôi. Thì anh nghĩ là bình thường họ thương mình thì họ ủng hộ thôi. Thì bạn ấy là cô giáo tiếng Anh, thì bạn ấy có không biết sao mà tự nhiên này muốn dạy cho anh tiếng Anh ấy, thì bạn đề xuất như thế. Thì anh lúc đó anh cũng muốn học tiếng Anh, thì bạn ấy bỏ dạy miễn phí mà, thế là anh đồng ý học luôn. Thì là có duyên thì cứ tiếp xúc dần ấy, thì tự nhiên là có cảm tình cảm mến đến giờ đó. Tự nhiên nói chung cô bạn nó cũng rất là tốt, thương anh lắm. Nói chung có một cái sự gọi là như kiểu mình mất cái này ông trời cho là những cái khác tốt đẹp hơn ấy. Anh cứ như vậy anh nghĩ anh thống sống thôi. Bạn ấy là giảng viên đại học dạy tiếng Anh, bạn ấy rất là giỏi, nhưng mà đem thương em thấy nhiều khi em nghĩ là em hỏi tại sao lại họ rất là xinh đẹp và có công việc đàng hoàng này kia họ vẫn thương em nghĩ nhiều khi là không biết tại sao luôn. Như kiểu ông trời đem đến cho mình vậy đó. Vậy là anh gặp mặt rồi. Anh gặp đấy, qua đây biết là cứ 2 ngày qua một lần. Hôm qua sinh nhật anh cũng qua nấu đồ ăn rồi. Chúc mừng anh Khánh. Có tin vui ạ. Còn Huy sao? Em Ly đâu rồi? Sao lắc đầu? Đâu, Ly chỉ là bạn thôi. Anh bình thường anh cũng đi ra ngoài,
anh đi chơi. Đi bằng xe này. Đi bằng xe này. Cái công việc giống như là vệ sinh cá nhân của Khánh thì nó như thế nào? Tôi chứ nó tự làm thôi. Mỗi bữa đi tiểu nói có con chứ cố anh chị đi hãy tiểu lấy bố chứ vừa rồi đấy chuyển hàng nhá mới đấy đi lán người yếu á đóng cho một cái xe này đến cho tắm này cái xe thế này rồi nó ngồi trên đây chứ đi tiểu nó không vào trong chứ cùng mẹ không phải đổ nữa. Mỗi bữa tắm là phải rá không ngủ thay đấy là phải mẹ đứng cánh có ai đó nói vậy này là mẹ cánh đừng có ai đến đấy cho nó khánh tắm chứ từ có cái xe tần dư là có cái xe đấy nó vô trong cái xe nó tắm xong đấy nó cái xe nó khô láo khô nó nhảy lên nó thay đồ trắng nó ra luôn. Sinh hoạt cá nhân bình thường, nấu cơm nấu nước thì cái nào cao quá không với đến thì mới nhờ mẹ thôi. Em thì bây giờ cũng có định hướng là sẽ mở một cái tiệm quần áo, nó có ước mơ của em vậy như vậy. Tại trước giờ em bán online cho nên là nhiều khi nó khó ở chỗ là người ta không đến mua trực tiếp được ấy. Thì em thuê căn này là để qua có cái chỗ không gian làm việc với cả là để hàng hóa. Về cái nghị lực của Khánh là cô thấy là Khánh có cố gắng làm những cái việc mà khó không? Nó thì một đứa là cố cũng phải ấy chứ nó là một đứa là cố thật nó khó chịu khó này siêng năng này mà hắn chịu đựng hắn cố hiểu lắm, hắn sống vì gia đình không nói cho bạn bè vì ngay ngoài hắn sống không ai không nói này chắc là trời. Thật cố này không chứ tự hào chứ nói hắn nó rửa mà tan mà cũng phí thật nhưng người khác là gục ngã đấy đó. Nhiều khi hắn khóc mà hắn giấu cố ở nhà nhiều khi mỗi bữa năm đến bệnh viện rồi chứ vào họ khóc chứ nó cũng khóc nhiều khi nó cũng khóc chứ nhưng mà nó không thâm có nhiều lúc nó cũng từ khóc mà thấy mẹ khóc một cái là nó đây nén lại liền. Thời gian có một bữa từ những nửa đêm nó thấy nó khóc qua luôn khi nó cố thờ ba người thằng út thì đi vắng cho ba người quất chạy nó tưởng là nó bị cái gì nó khóc. Cố này khi nó là cha con thì đến ốm nó vì chỉ cho nó khóc mà không tưởng nổi nữa lúc đến nó cố thờ nó ngất đi là bắt đầu cố thì bắt đầu đi xếp mấy vài cái quần áo vài cái đồ rồi cố vì lấy giấy tờ vì liên quan đi thăm bệnh nhá. Cố bắt đầu khi nó cả rung cả đi lát này thì kéo xe cho đi viện sau một thôi nó khóc với tháng thứ hai tháng hoa này thôi hắn biết này chắc có lẽ anh nghĩ cái gì đó để anh từ những vỡ hoa vậy thì từ môn chứ anh cũng khóc rồi chứ thôi cứ để cho anh khóc chứ cố cái nữa vẫn lo cố này đưa đi viện chứ cố cũng cho nha. Sáu tháng hoa để cho anh khóc sáu khóc một thôi nữa là bắt đầu từ nó dừng lại rồi nó nổi nó khi nữa cố phải bớt run này đơn hàng người ta đặt này xong in ra xong rồi quấn lại thôi. Chọn đơn đầm này đây loa không có túi xách này túi xách đó mình lấy túi xách mình gói túi xách mình bỏ vô trong cái bịch này nè túi xách bỏ vào mình gửi đi thôi. Anh bán túi xách rồi váy đầm rồi đồng hồ nữ này đồng hồ nhỏ này. Đó gấp vào vậy thôi gấp vậy này rồi như kiểu gói bánh kẹo mình kem cuốn lại sau này bán hàng bữa ship áo rồi đóng hàng gửi đi đúng không? Thấy không? Anh Khánh ơi, ví dụ như người ta muốn mua hàng anh thì như thế nào? Thì ví dụ mọi người mua thì mọi người vào cái fanpage là Đình Khánh Shop này hoặc là fanpage Dosi, anh có hai cái trang bán hàng trên đấy hoặc là Shop và Dosi hả? Đình Khánh Shop và Dosi. Rồi số điện thoại mua hàng Zalo là 0963 573 345. Đó, xong rồi người ta đến người ta lấy hàng, mai người ta sẽ đến người ta lấy hàng rồi mình giao đi thôi. Chết rồi bị ấy rồi. Đây này, tên Đình Khánh Shop này, phiếu đơn hàng có tên Đình Khánh Shop nào, Đình Khánh Shop. Link vào là Đình Khánh Shop luôn. Đấy, số điện thoại 0963 573 345. Đó, có địa chỉ đàng hoàng. Đây là cái này là giày hồi xưa anh của anh này, mấy đôi giày anh cất làm kỷ niệm, anh cất với bóng cột này. Giày này là giày đi chơi của anh này, giày đi tán gái á. Đấy, mấy đôi này, đôi là mấy đôi đá bóng này, giày chơi, giày thể thao này. Anh hồi trước đá bóng nhiều lắm. Không bây giờ anh bị anh cất, anh gói là anh cất làm kỷ niệm không à. Đôi này đôi cao đi rồi lạnh này, ba đôi anh cất.
Anh đôi đá bóng với anh hồi xưa đi dép không à, giày chỉ khi nào đi chơi á, đi cưới hoặc đồ gì đó thì mới đi thôi. Tại vì anh ít đi giày lắm, thì giờ anh để lại làm kỷ niệm này. Để anh hồi đi tán gái này. Giày này thì anh đi chơi này nhưng mà nó cao. Đây là bao lâu rồi? 2 năm đấy. Từ lúc mà em bị em cất luôn mà. Cất một cục bột, túi bóng cất mẹ chùi sạch xong rồi mày cất lại. Đó, giờ chỉ là kỷ niệm thôi. Huy khi nào mà lớn á, đi được thì anh tặng Huy luôn. Chứ không thì giờ xỏ vừa anh tặng luôn. Em cứ lớn cho em Đi nước luôn à? Thì anh không có gì cả. Thì hôm nay anh có mấy cái túi sách tặng cho câu lạc bộ bé bỏng thì tặng cho Út Mini. Út Mini về chia lại cho mấy bạn nhá. Còn Huy thì anh tặng cho Huy cái bộ loa hát karaoke mini này, nhỏ nhỏ này, về rảnh rỗi thì em lên hát cho mọi người xem, mọi người nghe Huy hát nha. Thì tặng mấy bạn và có. Từ đây em thay mặt mấy bạn ở trong câu lạc bộ. Cảm ơn Út rất là nhiều. Đây cuốn vở này. Tặng Huy một cuốn vở này về ghi lại những cái hành trình mà Huy đi nha. Đó, các bạn ghi lại để cho có nhiều kỷ niệm trong khi cùng câu lạc bộ bé bỏng nhá. Để anh có ghi vài dòng chúc Huy đó. Ok nhá, cảm ơn hai bạn. Cảm ơn anh rất nhiều. Thay mặt câu lạc bộ cảm ơn anh. Tới chơi tham quan và được có quà nữa. Thì tặng tụi em một chút quà thôi. Hôm nào anh rảnh rồi anh xuống thăm bọn em. Đúng rồi, đây là anh bán mấy cái túi đó. Chào Gucci nha. Hàng không phải là hàng chuẩn nhưng mà cũng rất là đẹp. Để em thích túi nào thì thấy. Chuẩn bị có quà rồi nha mấy bạn. Đồ anh bán mà. Anh giỏ này, giỏ sách này. Cái này cũng đẹp này. Cái này có. Màu này nè. Loại này đẹp á. Cái này đẹp này. Có dây đeo. Có dây hết mà, có dây hết mà. Dạ này giỏ giống như anh Trung á. Giỏ nữ mà. Giỏ nữ mà. Đẹp quá, cảm ơn anh Khánh. Cảm ơn tụi em. Cắt lại tí nữa cầm về cho mấy bạn nhá. Huy không cần đẩy xe này, anh đi tự động mà. Anh thỉnh thoảng buổi tối thì đi dạo đây thôi. Xe. Đó thì nhà anh đây này. Tù. Khỏe. Nhưng mà cái này hai đứa không đẩy được anh đâu. Nặng lắm. Được mà. Đẩy được không? Thử xem, hai bạn thử đẩy xem. Huy thử đẩy không? Từ nha. Rồi đấy. Vô. Tiếp một bậc nữa. Vô. Rồi tuyệt vời luôn. Nghe không? Anh cứ tưởng là hai bạn không đẩy được anh nhé. Coi nhỉ, có 35 kg à? 35 kg em đâu. Út nhiều, Út 25. Em 19 rồi cho đi. Đó hơn anh rồi. Là gần 50 kg rồi. Anh ngang Huy đây à? Huy 1 mét đúng không? Huy 1m04 đúng không? Là đó, hơn anh 20 phân đó, 20 phân 4, anh có 80 cm à. Anh nặng nhiêu? Anh 35 kg. 35 kg, em 19 đây nhiêu? 25. Có đủ tiêu chuẩn vô câu lạc bộ độc lạ, câu lạc bộ Không, tí hơn không? là không phải là chưa đủ luôn. Đúng rồi là Huy chủ nhiệm mà. Là anh là được 35 kg không? Cho cái số ký cho vô là cân chiều cao. Bù trừ đi hả? Bù trừ đi. Chiều cao là vừa đủ luôn á. Thành viên mới. Đúng rồi, đây là thành viên mới, bé bỏng. Không phải bé bỏng, này là có tuổi nhưng mà này lớn tuổi rồi chứ không phải bé bỏng. Này gọi là bé bỏng. Bé bự. Bé bự. Bé bự nhất trong nhóm. Bé bự nhất đúng không? 5 6 7 8 9 10 1 12. Kính thưa các bạn, đây đúng là một người mà mình nghĩ là người xứng đáng nhất để mặc chiếc áo nghị lực của công ty Độc Lạ Việt Nam. Đó. Nghị lực. Các bạn biết không, từ một thanh niên hết sức bình thường, chân cẳng dài dòng dọc đi mà cuối cùng là mắt, nhưng mà anh Khánh rèn luyện thể lực, nhờ rèn luyện thể lực như vậy mà có thể là tự sinh hoạt được, tự leo cầu thang được. Những bất hạnh nó đang, nỗi buồn do bất hạnh gây ra nó đang vơi dần đi, và mình hy vọng là cuộc sống chúng ta sẽ có thêm những anh Tô Đình Khánh khác. Chúng ta nên sống với nghị lực tràn đầy dù cho
cuộc sống nó đem đến cho chúng ta những cái sự cố, những cái vấp ngã mà khó lường trước được, thì chúng ta luôn phải giữ vững cái niềm tin, luôn sống với một năng lượng tràn đầy. Năng lượng tích cực nha, phải năng lượng tích cực. Sống là phải luôn luôn vui vẻ và hạnh phúc. Dịp này thì Phú cũng giới thiệu với các bạn, Khánh có một kênh YouTube là Tô Đình Khánh Cuộc Sống Tích Cực, đúng không? Đúng rồi, Tô Đình Khánh Cuộc Sống Tích Cực. Thì mọi người có gì ở kênh Độc Lạ Bình Dương hay Độc Lạ Việt Nam thì nó có gì mong mời khán giả thì có thể là qua ủng hộ kênh YouTube của Khánh. Thì ở nơi đấy thì Khánh chia sẻ cuộc sống bình thường của Khánh, hoặc là truyền tải một cái động lực đến cho mọi người ấy, để cho mọi người hiểu thêm về cuộc sống này nó tốt đẹp và tươi đẹp thế nào. Mình cứ cố gắng mình sống thật là vui vẻ và hạnh phúc thôi. Một lần nữa Phú kêu gọi tất cả những người mà xem Phú là bạn trên kênh Độc Lạ Bình Dương cũng như là kênh Độc Lạ Việt Nam, thì chúng ta hãy cùng dành một ít thời gian ghé qua kênh YouTube Đình Khánh Cuộc Sống Tích Cực. Nơi đó là nơi mà Khánh tường thuật lại cuộc sống hàng ngày của mình, gửi đi cái thông điệp sống tích cực, sống đầy năng lượng đến cộng đồng. Cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. Cảm ơn mọi người.